Xin chào các bạn, vào một ngày đầu tháng 6 mình đã lang thang đến một thành phố đẹp như tranh vẽ của nước Đức nằm giữa thung lũng sông Neckar, đó là thành phố Heidelberg. Heidelberg nằm cách Frankfurt khoảng 78 km về phía nam. Dù rất nhiều thành phố lớn của Đức đã bị ảnh hưởng bởi chiến tranh thế giới thứ hai, nhưng Heidelberg gần như được bảo tồn nguyên vẹn. Sự may mắn ấy đã lưu giữ được toàn bộ nét duyên dáng trong kiến trúc Baroque thể hiện trên từng công trình kiến trúc cổ kính của thành phố này. Heidelberg thuộc vào một trong số ít các thành phố lớn của nước Đức có khu phố cổ theo phong cách kiến trúc Baroque, vẫn còn tương đối nguyên vẹn từ thời Trung Cổ. Phần lớn các địa điểm tham quan đều nằm trong khu phố cổ này, với khu vực dành cho người đi bộ dài 1,6 km, là một trong các khu vực dành cho người đi bộ dài nhất châu Âu. Đây là khách sạn Hiệp Sĩ và là tòa nhà lâu đời nhất trong khu phố cổ này. Trong thành phố có trường đại học Heidelberg được thành lập vào năm 1386. Đây là trường đại học lâu đời nhất của nước Đức. Đây là một trong 3 trường đại học lâu đời nhất của đế chế La Mã Thần Thánh, sau đại học Karl ở Praha, Cộng hòa Séc và đại học Vienna của nước Áo. Trong trường đại học Heidelberg có nhà tù sinh viên để giam giữ những sinh viên quậy phá ngày xưa. Tất nhiên là hiện nay nhà tù này chỉ để tham quan thôi. Nhưng mà hôm nay mình đến đây không đủ thời gian để đến trường đại học Heidelberg và nhà tù sinh viên này, rất là tiếc. Mình đang đi bộ trong khu phố cổ của Heidelberg. Đây là một trong những thành phố có trung tâm lịch sử được bảo tồn tốt nhất ở Đức. Bạn có thể thấy nơi đây vẫn giữ được nét duyên dáng của đường phố nhỏ hẹp, những con đường lát đá cuội cổ xưa, những ngôi nhà đẹp như tranh vẽ với không khí yên bình, sâu lắng mê hoặc lòng người. Rảo bước trên con đường lát đá xưa cũ, ánh mắt ngỡ ngàng ngắm nhìn những công trình xưa cũ có tuổi thọ hàng trăm năm tuổi. Mình thầm nghĩ, hàng trăm năm trước, ai đã ở đây, ai đã đứng ngay vị trí mình đang đứng, ai đã lang thang trên con phố này, ai đã lát từng viên đá xây nên những ngôi nhà kiên cố đứng vững hàng thế kỷ. Họ có sợi dây liên kết gì với mình hay không? Họ có biết rằng hàng trăm năm sau, một cô gái Việt Nam đứng đây và thán phục những gì họ đã làm, họ đã xây dựng. Miên man với dòng suy nghĩ đó, mình tìm thấy một quán cà phê khá là dễ thương nên đã ngồi lại nghỉ ngơi một chút. Khi khám phá một thành phố của nước Đức để trọn vẹn hơn, bạn đừng quên thưởng thức một tách cà phê chiều nha. Cũng như trà chiều ở Anh, cà phê chiều là văn hóa đặc trưng của người Đức. Mình đã làm một video về văn hóa cà phê chiều của người Đức. Nếu muốn tìm hiểu thêm, bạn có thể vào kênh YouTube của mình và tìm video về văn hóa cà phê chiều của người Đức. Cũng như những khu phố cổ khác ở Đức, những ngôi nhà ở khu phố cổ Heidelberg hiện nay được sử dụng như những nhà hàng bán thức ăn, những quán cà phê, những cửa tiệm bán hàng thời trang, đồ trang sức và hàng lưu niệm. Ở đây có một nhà thờ nhỏ, mình vào bên trong xem qua một chút. Mình không biết tên của nhà thờ này. Hầu như thành phố cổ nào của châu Âu nói chung và nước Đức nói riêng đều có ít nhất một nhà thờ. Mặc dù là người ngoại đạo nhưng mà mình không nhớ hết là mình đã đi qua bao nhiêu nhà thờ nữa. Mình rất ấn tượng kiến trúc chung của các nhà thờ với mái vòm cao và hoa văn rất cầu kỳ. Một số nhà thờ được xây dựng bằng đá nguyên khối, những bức tượng được điêu khắc rất là công phu.
Bước vào bên trong, bạn có thể ngay lập tức cảm nhận bầu không khí trang nghiêm. Mọi tiếng cười nói đều bỏ lại trần gian ở phía bên ngoài cửa của nhà thờ. Ngay cả tiếng bước chân cũng vang lên một âm thanh khác lạ. Đúng là một nơi để con người chiêm nghiệm lại bản thân, là nơi để con người quay vào bên trong vô định của tâm hồn. Ngoài nhà thờ này, trong khu phố cổ của Heidelberg còn một nhà thờ lớn nữa, đó là nhà thờ Thánh Linh. Nhà thờ Thánh Linh nằm ở trung tâm quảng trường chợ của Heidelberg. Nhà thờ này được bắt đầu xây dựng vào năm 1398, nhưng mãi đến năm 1544 các tòa tháp mới được hoàn thành. Có nghĩa là nhà thờ này được xây trong 146 năm. Oh my god. Tuy nhiên, tòa tháp mà bạn thấy ngày nay được xây dựng vào năm 1709, sau khi bị người Pháp đốt cháy trong một cuộc chiến tranh xảy ra ở châu Âu từ năm 1700 đến năm 1714. Đây là ngôi mộ của một vị hoàng tử từ thế kỷ 14. Không biết người nằm đây có biết mấy trăm năm sau ngôi mộ của mình nằm ở nơi du khách qua lại, rồi giấc ngủ thiên thu còn có được bình yên không? Nhà thờ là một ví dụ về sự chung sống hòa bình giữa người Công giáo và người Tin lành. Cả hai tôn giáo này đều thường xuyên sử dụng nhà thờ Thánh Linh trong cùng một lúc. Sau khi leo lên 200 bậc thang của tòa tháp, bạn có thể có một tầm nhìn bao quát từ thị trấn, sông Neckar và lâu đài Heidelberg. Đứng ở đây, bạn có thể dễ dàng quan sát một cách bao quát những gì diễn ra ở bên dưới kia. Tuy nhiên, bạn không thể nhìn thấy chi tiết cũng như không thể nào tham gia vào các hoạt động ở bên dưới được. Tự nhiên mình nghĩ, nếu mình ở phía trên này quan sát bên dưới kia, thì có hay không một thực thể ở phía trên kia cao hơn, xa hơn đang quan sát tất cả những gì chúng ta đang làm? Nếu bạn biết tất cả những việc mình làm, dù việc tốt hay không tốt đều được ghi chép lại, thì bạn có cân nhắc hơn về hành động của mình không? Mình lại lan man rồi đó. Thôi mình quay trở lại Heidelberg với nhà thờ này ha. Cây cầu bắc qua sông là một cây cầu cổ. Mình sẽ dắt các bạn đến cây cầu này và tòa lâu đài trong phần tiếp theo của video này.
cổ nổi tiếng này của Heidelberg đã trở thành bất tử trong thơ ca và hội họa, minh chứng cho chủ nghĩa lãng mạn bao quanh công trình kiến trúc này. Cây cầu và những bức điêu khắc trên cầu được xây dựng vào năm 1788 bằng sa thạch đỏ, bắc qua sông Neckar và nối hai bờ của Heidelberg lịch sử. Cây cầu này thay thế cho những cây cầu gỗ trước đó. Thôi thì tạm bỏ qua bề dày lịch sử của cây cầu, bạn chỉ cần đến đây dù là với người yêu, với bạn bè hay chỉ đi một mình giống như mình, thì mình tin rằng bạn sẽ chìm đắm trong khung cảnh này. Khi ánh nắng chiều vàng vọt nghiêng đổ lên mái tóc, khi làn gió mát từ con sông Neckar dịu dàng nhẹ mơn trớn đôi má, thì mọi ưu tư muộn phiền của trần gian dường như đã ngủ quên. Nếu đến Heidelberg, bạn hãy đi qua cây cầu này để cảm nhận lịch sử và để có tầm nhìn rất ấn tượng về khu phố cổ cũng như tòa lâu đài đồ sộ ở phía trên. Đó là tòa lâu đài nổi tiếng Heidelberg. Chúng ta sẽ khám phá sự đồ sộ của tòa lâu đài này trong phần tiếp theo của video. Đây là trạm tàu điện đi lên lâu đài. Bạn có thể chọn đi bộ lên lâu đài ở lối đi kế bên, mất khoảng 10 đến 15 phút. Còn đi tàu điện thì mất đến 2 đến 3 phút thôi. Mình chọn lối đi bộ vì mình thích đi bộ và vừa để ngắm nghía hai bên đường. Bây giờ mình thấy đi bộ lên tòa lâu đài là một lựa chọn đúng đắn. Hôm nay trời có nắng nhưng mà không có nóng. Đường lên lâu đài được xây bởi những bậc thang bằng đá rồi có tay vịn nữa. Nó không làm mình mất sức khi leo lên. Hai bên đường như bạn thấy đây, mỗi ngôi nhà cổ giống như những tòa lâu đài thu nhỏ vậy đó. Tường thì được xây bằng đá sa thạch. Cái này mình không biết có phải là đá sa thạch không nữa, nhưng mà nó giống với đá xây cái tòa lâu đài ở phía trên, gợi nên cái vẻ cổ xưa, hòa mình với những cây cổ thụ xanh mát rồi tiếng chim ríu rít nữa. Đây đúng là nơi lý tưởng để hoài niệm những tháng năm xưa cũ. Theo mình biết thì hầu hết những ngôi nhà này đều thuộc sở hữu tư nhân. Nếu là bạn có muốn rời bỏ phố thị về sống trong những ngôi nhà trên núi rừng như vậy không? Nói là núi rừng thì có vẻ không đúng lắm, vì Heidelberg là một thành phố du lịch ở Đức. Dù là ở trên núi như ở đây thì khách du lịch cũng thường xuyên lui tới. Tuy nhiên mình cũng cảm thấy không có ồn ào, thậm chí tiếng chim còn át cả tiếng người. Đây là phía bên ngoài của lâu đài. Đứng ở đây nhìn xuống toàn bộ đường xá sông ngòi, những cánh đồng và thị trấn xung quanh, mình thầm nghĩ năm xưa nếu gặp cảnh ngoại xâm hay nội loạn thì tất cả sẽ vơi bài mùng một ra trước mắt. Lâu đài và khu vườn xung quanh đã bị phá hủy nhiều lần trong các cuộc chiến tranh ở châu Âu. Sau nhiều lần cố gắng khôi phục, lâu đài lại bị một tia sét đánh vào năm 1764 và chấm dứt mọi nỗ lực xây dựng lại. Sau đó, lâu đài bị khai thác như một mỏ đá. Đá từ lâu đài được lấy để xây dựng những ngôi nhà mới ở Heidelberg. Và việc này đã bị ngăn chặn vào năm 1800. Được xây bằng sa thạch đỏ trên sườn đồi gần 200 m ngay phía trên của khu phố cổ Heidelberg. Lâu đài từ thế kỷ 16 này là một trong những ví dụ điển hình nhất về kiến trúc thời phục hưng của Đức. Nó được xây dựng lần đầu tiên vào khoảng năm 1398 đến năm 1410 và được mở rộng vào thế kỷ 16-17. Lâu đài là địa điểm của nhiều lễ hội hầu hết được tổ chức trong sân, nơi thường xuyên có các buổi biểu diễn, sân khấu, hòa nhạc và bắn pháo hoa. Ở phía tây quảng trường trung tâm của tòa lâu đài này là hầm chứa rượu của lâu đài ngày xưa. Ngoài những thùng rượu này, trong căn phòng này còn có một thùng rượu đặc biệt, đó là thùng rượu nho lớn nhất thế giới. Theo ghi chép thì thùng rượu này có thể chứa tới 200.000 lít rượu. Cá nhân mình nghĩ với 200.000 lít rượu, uống ngày này qua tháng nọ
họ có phải khẩu vị của những người trong tòa lâu đài này hơi tẻ nhạt, trừ khi đây là một loại rượu thượng hạng. Có một giai thoại hơi buồn cười mình đọc được về tòa lâu đài và thùng rượu này, đó là nguyên nhân lính Pháp chiếm được tòa lâu đài vào thế kỷ 17 đó là do lính canh say rượu. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thích những nội dung của mình đăng tải thì các bạn hãy ủng hộ mình bằng cách nhấn đăng ký theo dõi kênh YouTube của mình nha. Chúng ta sẽ gặp lại ở một video mới trong thời gian gần nhất để khám phá những vùng đất mới. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.